Kuala Lumpur, thủ đô sôi động của Malaysia, là nơi hội tụ giữa kiến trúc hiện đại, văn hóa đa dạng và ẩm thực đường phố hấp dẫn. Hôm nay, mình sẽ đưa mọi người trải qua một hành trình cực thú vị ở Kuala Lumpur, bắt đầu từ hồ bơi với view triệu đô tại The Robertson và kết thúc bằng một bữa tiệc ẩm thực thịnh soạn ở chợ đêm Jalan Alor. Nhà mình bây giờ đang ở sân bay Singapore Seletar Airport. Seletar Airport nằm ở khu vực phía đông bắc Singapore, cách trung tâm khoảng 20 phút lái xe. Đây không phải là sân bay quốc tế lớn như Changi, mà là một sân bay boutique chuyên phục vụ các chuyến bay tầm ngắn, đặc biệt là đi Malaysia. Ở chỗ này có chỗ lấy nước uống miễn phí này mọi người. Phòng chờ ở đây thì mình thấy khá là ấm cúng, có ghế sofa, ổ cắm sạc và nước uống miễn phí. Mọi người nhìn xem này, phía bên này là phòng chờ này, ngay cạnh chỗ phòng chờ này là chỗ kiểm tra an ninh luôn. Và trước phía chỗ kiểm tra an ninh này thì là cái chỗ để check in. Nói chung là rất là bé. Ngồi ở phòng chờ này thì nhà mình cũng có thể thấy luôn được cái máy bay mà tí nữa nhà mình sẽ bay sang Malaysia. Ngay từ khi bước vào sân bay, mọi người sẽ cảm nhận được sự yên tĩnh và thoải mái, không đông đúc hay ồn ào như các sân bay lớn. Khu vực làm thủ tục ở đây cũng nhỏ thôi và gọn gàng, nhân viên thân thiện, mọi thứ diễn ra rất nhanh chóng. Nếu mà bạn cũng bay sân bay này sang Malaysia giống như nhà mình thì mình nghĩ chỉ cần đến trước giờ bay khoảng 1 tiếng là đủ, không cần chen chúc hay xếp hàng dài. Chiếc máy bay nhà mình sẽ bay hôm nay là một máy bay cánh quạt có 2 động cơ, thường được sử dụng cho những chuyến bay khu vực và tầm ngắn. Đây là dòng máy bay ATR-72 có cấu hình 22, tức là mỗi bên là 2 người ngồi và chở được khoảng tối đa 68 khách. Sân bay này mình thấy có rất nhiều các loại máy bay private jet, tức là một loại máy bay để phục vụ cho di chuyển của cá nhân. Giữa Singapore và Malaysia thì cách nhau khoảng 1.300 cây và thời gian bay là khoảng 1 tiếng 15 phút. Máy bay ở đây nhỏ nhưng mà mình thấy ghế ngồi thoải mái và cửa sổ đủ rộng để ngắm cảnh. Nhà mình vừa hạ cánh đến sân bay Kuala Lumpur International Airport và đây là sảnh đến của sân bay. Ở chỗ sảnh này thì có quầy bán đồ ăn, bán nước uống và phía đằng kia thì có cây để rút tiền này. Lúc nãy nhà mình bị kiểm tra an ninh ở trong này, mặc dù đồ nhà mình mang đi thì cũng chả có cái gì cả, nhưng mà họ vẫn kiếm cớ để làm khó dễ mình. Thế là cuối cùng nhà mình phải tặng họ một gói kẹo dẻo Haribo thì họ mới cho nhà mình đi ra mọi người ạ. Phía đằng này thì họ có bán quần áo này và đằng kia là cổng để ra ngoài. Nhà mình bây giờ chắc sẽ đi xe Grab về khách sạn. Từ sân bay Kuala Lumpur về khách sạn nhà mình thuê ở trung tâm, cách nhau khoảng 54 cây và đi xe mất 50 phút. Nhà mình thuê xe qua ứng dụng Grab và mất khoảng 75 ringgit. Đây là chỗ sảnh chờ của cái khu mà nhà mình thuê.
Khu này tên là The Robertson và nhà mình thuê một căn hộ ở trong cái khu này. Khu này có 2 cổng vào, là một bên là phía Bắc và một bên là cổng phía Nam. Và ở phía đằng trước kia lúc nào cũng có bảo vệ, nên là mọi người sẽ phải chỉ cái mình thuê ở đây thì họ mới cho mình vào. Nhà mình thuê một căn hộ có 2 phòng ngủ ở trên tầng 15 của khu phía Nam. Hello, xin chào mọi người. Mời mọi người vào căn hộ nhà mình đã thuê ở The Robertson. Đây là căn hộ ở trong khu The Robertson Hotel. Nhà mình thuê căn hộ này với giá là 36 euro, tức là khoảng 1 triệu đồng. Phòng khách có bàn ghế, sofa, tivi và cửa sổ nhìn ra KA Tower. Và phía dưới bên này thì mọi người sẽ thấy có một bể bơi rất là to. Ở dưới đây cũng có cả phòng tập gym luôn. Và phía bên tay phải này thì sẽ có một phòng ngủ nhỏ này. Đấy. Đi về phía bên này thì nhà mình sẽ có bếp. Có lò vi sóng này, máy đun nước này, bếp, bát, đĩa, thìa dĩa họ đều để vào đây trong này cho mình. Đấy. Thì bên này thì còn có tủ lạnh và một cái máy giặt. Đây, mọi người có thể xem, tủ lạnh rất là to. Ai mà mua đồ gì ngoài chợ về muốn tự nấu cũng được, ai mà nhà nào mà đi nhiều người có thể tự nấu. Cái nhà này có 2 cái phòng ngủ, tức là cũng đủ để cho khoảng 4 người ở đây. Rồi tiếp tục đây là phòng ngủ master, phòng ngủ to hơn này. Đây, phòng ngủ này cũng có cửa sổ để nhìn ra KA Tower. Ở ngoài hành lang này thì còn có một cái tủ để đựng quần áo này. Và phía bên tay trái này sẽ là phòng tắm. Phòng tắm này thì có chỗ tắm đứng. Bây giờ nhà mình đang ở khu vực bể bơi vô cực ở tầng 6 của tòa nhà này. Phía bên tay phải này thì có rất nhiều cây xanh và có một chỗ để mọi người có thể ngồi nghỉ. Mình sẽ đi tiếp về phía bên tay phải này xem ở trong này có những gì nhé. Ngay khi bước ra khỏi thang máy và đặt chân vào tầng 6 của The Robertson, mình lập tức cảm nhận được một không khí hoàn toàn khác so với bên dưới. Không còn tiếng xe cộ ồn ào, thay vào đó là gió nhẹ và tiếng lá cây xào xạc. Hành lang mở dẫn ra không gian xanh mát với ánh nắng chan hòa vào buổi sáng và ánh đèn ấm áp khi trời tối. Đi về phía đằng này thì mọi người có thể thấy một khu vui chơi cho trẻ em này, có cầu trượt, rồi chỗ để leo trèo. Còn phía trước kia thì sẽ có một chỗ để mọi người có thể nướng thịt. Nếu mà mọi người đi cùng gia đình thì mình nghĩ khu vui chơi này sẽ là một điểm cộng lớn, vì trẻ em có chỗ giải trí, trong khi người lớn thư giãn. Khu The Robertson này thì sẽ có 2 tòa nhà. Một tòa nhà thì sẽ là tòa nhà phía Bắc và một tòa nhà khác thì sẽ là tòa nhà phía Nam.
Bây giờ mình sẽ đi cầu thang lên phía trên này để xem tầng trên này có gì nhé mọi người. Ngay bên cạnh khu vui chơi The Robertson còn có một putting green là khu tập golf mini với thảm cỏ xanh mướt và những lỗ golf nhỏ để bạn có thể rèn luyện kỹ năng. Không gian này không quá lớn nhưng đủ để bạn vừa chơi vừa thư giãn hoặc hướng dẫn trẻ con thử vài cú đánh cơ bản. Đây cũng là nơi lý tưởng để mọi người xả stress sau một ngày dài, khi chỉ cần vài cây gậy và vài quả bóng là có thể đắm mình trong cảm giác nhẹ nhàng của môn thể thao quý tộc. Bây giờ mình đã quay lại chỗ bể bơi Infinity này rồi mọi người ạ. Và đây chính là điểm nhấn ấn tượng nhất của khu này, đó chính là hồ bơi vô cực. Nước trong xanh phản chiếu bầu trời, đường mép hồ như hòa vào tầm nhìn xa, tạo cảm giác bơi giữa không trung. Bạn có thể nằm trên ghế dài cạnh hồ, đọc sách hoặc đơn giản là nhắm mắt nghỉ ngơi. Còn bên này thì sẽ có một cái hồ bơi nông hơn dành cho trẻ con. Đi tiếp thì mình thấy chỗ này là mọi người có thể ngồi nghỉ và thư giãn ở đây. Tầng 6 được bao quanh bởi rất nhiều cây xanh, từ những chậu cây nhỏ xinh đến các hàng cây cao tỏa bóng mát. Ở chỗ này có vài cái máy để mọi người có thể tập thể dục ở đây này. Mùi hương thoang thoảng của hoa cỏ kết hợp với không khí trong lành khiến mình cảm giác như ở một resort nghỉ dưỡng, chứ không phải ở giữa trung tâm Kuala Lumpur. Khu vực ghế ngồi ngoài trời được bố trí xen kẽ, có ghế băng dài cho nhóm bạn trò chuyện và ghế đơn cho những ai thích ngồi yên đọc sách hay nhâm nhi cà phê. Ở phía trên tầng trên này thì mình thấy có chỗ để tập thể dục thể thao này mọi người. Chỗ này thì mình thấy cũng vừa phải chứ cũng không có quá bé, và có nhiều các loại máy móc dụng cụ để mọi người có thể tập thể dục. Ở trên tầng trên này thì mọi người cũng có thể nhìn xuống bể bơi này. Ở chỗ bể bơi này cũng có mấy cái gian nhỏ như này để mọi người có thể ngồi nghỉ hoặc nằm đọc sách nghỉ ngơi. Bây giờ nhà mình sẽ đi cầu thang máy lên tầng thứ 42 của khu nhà này. Ở trên này sẽ có một cái view rất là đẹp và có cả một bể bơi nhỏ nhỏ nữa. Và đây là tầng 42, một trong những nơi có view đẹp nhất của The Robertson. Ngay khi cửa thang máy mở ra, trước mắt mình là một không gian mở. Từ đây, mọi người sẽ thấy tháp đôi Petronas sừng sững ở phía xa. Hai tòa tháp bạc lấp lánh dưới ánh nắng ban ngày và rực rỡ ánh đèn khi màn đêm buông xuống. Ngay bên cạnh là Megana Kuala Lumpur, tháp KL Tower với đỉnh tròn đặc trưng nổi bật trên nền trời. Điểm nhấn ở đây chắc chắn là hồ bơi nằm sát mép lan can kính, nơi mọi người có thể vừa ngâm mình trong làn nước mát, vừa phóng tầm mắt ra khung cảnh ngoạn mục của Kuala Lumpur.
Nhìn xuống bên dưới, cả thành phố như một bức tranh sống động. Dòng xe nối dài, những tòa nhà cao tầng chen nhau vươn lên, và bầu trời lúc hoàng hôn nhuộm cam vàng tuyệt đẹp. Phía đằng này mọi người còn có thể nhìn thấy tòa nhà Merdeka 118, là tòa nhà cao nhất của Malaysia và Đông Nam Á, cũng như là cao thứ hai ở trên thế giới. Hôm nay có mỗi nhà mình là bơi ở trên này thôi mọi người ạ, nên là cứ như là một hồ bơi riêng dành cho nhà mình vậy. Mà khi mọi người bơi ra sát mép kính, cảm giác như là đang lơ lửng giữa không trung với toàn bộ Kuala Lumpur trải dài dưới chân. Một cái view rất là đẹp luôn mọi người ạ. Tầng 42 thực sự là một viên ngọc ẩn của The Robertson, nơi mọi người có thể thư giãn, bơi, chụp những bức ảnh triệu like. Nếu đến đây, mọi người đừng bỏ lỡ cơ hội dành ít nhất một buổi để ngắm hoàng hôn từ đây nhé. Ngay bên cạnh tòa nhà này thì sẽ có vài cửa hàng tiện lợi này, bán trái cây, nước uống, đồ ăn. Đi thêm một chút nữa thì phía bên này có mấy nhà hàng chuyên bán đồ ăn của Malaysia này. Chắc hôm tới nhà mình sẽ ăn thử ở đây xem như thế nào nha mọi người. Đi tiếp về phía bên này thì sẽ có một vài nhà hàng bán đồ ăn Nhật Bản, đồ ăn Hàn Quốc, và có cả chỗ này chỗ khám răng và cả chỗ làm nghe nữa. Còn chỗ đằng này thì có một trung tâm mua sắm nhỏ. Chắc là hôm tới nhà mình sẽ thử vào trong này xem ở trong này họ bán những cái gì nhá. Bây giờ nhà mình đã đi bộ đến con đường ẩm thực nổi tiếng nhất của Kuala Lumpur, đó chính là Jalan Alor. Ngay đầu con phố này đã có một cửa hàng bán sầu riêng này mọi người. Nhà mình chắc sẽ mua một vài loại sầu riêng về để ăn thử xem sao. Mình nghe nói là Malaysia là xứ sở của sầu riêng, nên chắc chắn nhà mình sẽ phải thử hết tất cả các loại sầu riêng rồi nhỉ. Nhà mình sẽ mua thử một hộp sầu riêng Blackthorn này với giá 38 ringgit, tức là khoảng 235.000 đồng. Và mua thêm một hộp sầu riêng Muzang King với giá 30 ringgit, tức là khoảng 186.000 đồng. Còn phía đằng này mình thấy họ bán những cái Mongolia barbecue này. Nhà mình chắc cũng sẽ mua thử vài xiên ở đây. Một xiên ở đây thì sẽ dao động từ 2 đến 4 ringgit. Cả con phố này dài hơn 200 mét, được thắp sáng bởi hàng trăm chiếc đèn lồng đỏ treo dọc lối đi, kết hợp với ánh sáng neon từ biển hiệu của các quán ăn, tạo nên một bức tranh đêm đầy màu sắc. Ở cửa hàng này thì nhà mình mua một hộp sầu riêng loại 101 với giá 38 ringgit, tức là khoảng 235.000 đồng. Mới đi có đầu chợ thôi mà nhà mình đã gặp hai cửa hàng bán sầu riêng rồi mọi người ạ. Nằm ngay trung tâm quận Bukit Bintang, Jalan Alor ban ngày khá yên tĩnh, nhưng khi hoàng hôn buông xuống, nơi đây biến thành một thế giới hoàn toàn khác, rực rỡ, náo nhiệt và thơm lừng mùi đồ ăn. Mặc dù nhà mình đi hôm nay là ngày thứ hai, nhưng mà chợ này rất là đông mọi người ạ. Âm thanh vang lên từ khắp mọi nơi, tiếng xèo xèo của chảo dầu nóng, tiếng thịt nướng tí tách trên than hồng, tiếng rau thớt chan chát từ các quầy chế biến, xen lẫn tiếng gọi món của các nhân viên bằng đủ thứ ngôn ngữ, tiếng Malay, tiếng Hoa, tiếng Anh, thậm chí còn có cả tiếng Việt. Không khí ở đây rất là sôi động và náo nhiệt. Hai bên đường là hàng trăm quán ăn lớn, nhỏ, bàn ghế kê sát ra vỉa hè, đôi khi tràn cả xuống lòng đường. Mỗi quán đều có bảng menu in hình màu sắc, treo cao để khách dễ chọn.
Một số quán còn bày sẵn các loại hải sản tươi trong tủ kính hoặc trên khay đá, từ tôm hùm, cua, mực đến cá biển đủ loại, để bạn chỉ tay chọn và đầu bếp sẽ chế biến ngay tại chỗ. Chợ đêm này thường bắt đầu nhộn nhịp từ khoảng 17 giờ chiều và kéo dài đến tầm 2 giờ sáng, nên bạn có thể thong thả đến bất cứ lúc nào trong buổi tối. Ngoài ra còn có xe bán xoài lắc, kem dừa, chè đá bào với siro và trái cây tươi, rất hợp để giải nhiệt sau khi ăn đồ nướng. Ở phía đằng này mình thấy có một cửa hàng này sẽ bán những cái xiên để họ có thể nướng lên cho mình. Giá cả thì được niêm yết rõ ràng nên mọi người không phải lo. Còn bên này thì có bán những cái xiên trái cây để bọc sô-cô-la hoặc là những nước trái cây. Nói chung là mình thấy đồ gì ở đây cũng có và có vô vàn sự lựa chọn mọi người ạ. Nhà mình sẽ mua một suất xôi xoài này cho bé nhà mình ăn với giá 15 ringgit, tức là khoảng 93.000 đồng. Tiếp tục đi về phía đằng này thì mình thấy họ có bán ngô này và một cửa hàng bán nhiều các loại trái cây. Nếu mà đến chợ đêm Jalan Alor này thì mọi người sẽ ăn món gì đầu tiên? Hãy comment cho mình biết với nhé. Ok, thế là nhà mình đã đi hết con phố ẩm thực này và bây giờ nhà mình sẽ đi quay lại và mua một số đồ. Nhà mình sẽ mua một cốc nước mía với giá 5 ringgit, tức là khoảng 31.000 đồng. Nước mía ở đây thì mình uống thấy ngon, giống y như ở Việt Nam mọi người ạ. Ngay bên cạnh cửa hàng nước mía thì có cửa hàng bán mực xiên này với cả bạch tuộc xiên. Nhà mình sẽ mua thử 2 xiên, mỗi xiên một cái nha. Mực xiên ở đây thì họ bán với giá 20 ringgit, tức là khoảng 124.000 đồng. Mình thấy món mực nướng và bạch tuộc nướng ở đây cực kỳ đáng thử. Thịt mực giòn sần sật, ướp cay mặn vừa đủ, ăn kèm sốt chua cay. Phía đằng này họ có bán những trái cây gọt sẵn này. Ở cửa hàng này mình thấy có bán khoai lang Nhật và lạc luộc thì phải. Mình quyết định sẽ mua thử khoai lang Nhật với giá 200g cho 5 ringgit, tức là khoảng 31.000 đồng. Vì con đường ẩm thực Jalan Alor không có cách xa khách sạn nhà mình cho lắm, nên nhà mình đã quyết định mang đồ về khách sạn để ăn. Đây là ở phía bên dưới của khu The Robertson mà nhà mình thuê. Phía dưới này thì lúc nào cũng có bảo vệ 24/24. Căn hộ nhà mình thuê thì ở khu phía nam. Còn đây là view từ cửa sổ ở phòng khách vào buổi tối nha mọi người. Nhà mình có mua thử 3 loại sầu riêng khác nhau để về ăn. Loại đầu tiên chính là loại Blackthorn. Blackthorn này mình thấy có vị ngọt đậm. Thịt sầu có độ mịn, béo nhưng không quá ngấy. Khi ăn cảm giác tan đều trong miệng. Mình thấy nó có một chút vị lai giữa sầu riêng và một chút vị giống như quả trứng gà của Việt Nam mình. Đây là một trong những loại sầu riêng đắt nhất ở Malaysia. Giá thường cao hơn cả Musang King. Giá ở ngoài chợ Jalan Alor mình thấy có bán với giá 98 ringgit cho 1 cân. Tiếp đến thì nhà mình có sầu riêng D101. Loại này thì nhà mình thấy ăn mềm, mịn, béo ngậy và đậm vị sầu riêng. Thịt của loại này thì có màu vàng nhạt hoặc vàng cam, mềm hơn loại của Blackthorn và Musang King và cũng nhiều cơm hơn. Loại này thì rất phù hợp với những người mà thích ăn sầu riêng với đậm vị sầu riêng và không thích hậu vị đắng. Nếu mà so sánh giá cả thì loại 101 này cũng rẻ hơn cả loại Blackthorn. Một quả mà chưa được bóc ra ấy thì ở đây được bán với giá 58 ringgit mọi người ạ.
Mình thấy loại D101 này đậm vị sầu riêng và béo, rất là hợp với khẩu vị nhà mình. Còn nếu mà ai ăn chưa quen với vị sầu riêng ấy thì mình khuyên là nên ăn loại Blackthorn, vì mình cảm thấy là loại đấy nó lai lai giữa mùi vị của sầu riêng và quả trứng gà ở Việt Nam mình. Thế nên là vị nó cũng không quá bị ngậy. Và loại thứ ba sẽ là loại Musang King. Mình thấy sầu riêng Musang King này có vị ngọt, béo đậm, nhưng mà hậu vị đắng rõ hơn Blackthorn nhưng vẫn dễ chịu. Khi mới cắn vào, vị ngọt lan nhanh, rồi vị đắng xuất hiện ở cuối cùng, tạo cảm giác 2 tầng vị đặc trưng. Thịt của sầu riêng này thì vàng tươi, mịn, nhưng chắc hơn Blackthorn. Giá cả thì dao động từ 50 đến 70 ringgit cho 1 cân cho quả chưa bổ. Hậu vị của Musang King thì mình thấy đậm vị sầu riêng và kéo dài, và mùi rất là nồng đặc trưng. Trong 3 loại sầu riêng đã thử này thì nhà mình thích nhất là loại D101, xong sau đó đến Blackthorn, xong sau đó đến loại Musang King này. Mấy xiên nướng này thì nhà mình có gọi 4 xiên thịt bò, 2 xiên thịt gà và 3 xiên nấm nướng. Giá cả thì dao động từ 2 đến 4 ringgit cho 1 xiên. Mấy xiên thịt này mình thấy ngon, được tẩm ướp vừa phải và được nướng bằng than nữa nên là ăn rất là thơm. Còn đây là suất xôi xoài với giá 15 ringgit cho một suất. Xôi ở đây thì mình thấy mềm, họ nấu với nước cốt dừa nên ăn có mùi vị ngọt, thơm, và xoài thì ăn rất là ngọt. Còn đây là khoai lang Nhật được luộc. Mình thấy khoai lang Nhật này thì mềm, mịn, ngọt bùi và có mùi thơm đặc trưng. Bé nhà mình rất thích ăn món này mọi người ạ. Khi màn đêm buông xuống, tầng 42 của The Robertson trở nên lộng lẫy hơn bao giờ hết. Từ hồ bơi trên cao, mọi người có thể nhìn thấy toàn bộ đường chân trời Kuala Lumpur rực sáng. Ánh đèn vàng ấm áp từ những con đường đan xen với ánh sáng rực rỡ của các tòa nhà cao ốc. Trong đó nổi bật nhất là tháp đôi Petronas, lấp lánh, và Megana KL cao vút. Không khí ở đây mát mẻ, yên tĩnh, chỉ còn tiếng gió và tiếng nước gợn nhẹ trong hồ bơi. Và hôm nay, chúng ta đã cùng nhau khám phá Kuala Lumpur từ The Robertson và dạo một vòng chợ đêm Jalan Alor, thưởng thức đủ món ngon. Nếu mọi người thấy video này thú vị, đừng quên ấn nút thích, đăng ký kênh và bật chuông để không bỏ lỡ những hành trình tiếp theo của mình nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo.